Đôi khi chỉ một nụ cười là quên chuyện cũ, là người thương nhau. Năm này lại đến năm sau, mỗi năm xuân đến lại trao nghĩa tình. Bé ba, bé bảy tụi mình chúc nhà nhà sẽ yên bình ấm no, Tết này quản hết phiền lo, gửi nhau lời chúc chuyện trò tâm giao, vui tươi suốt một chuyến tàu, vẫy tay tay hẹn gặp nhau ở Sài Gòn.